Chào các bạn, mình là Hiếu. Hiện tại mình đang làm họa sĩ tự do. Hành trình của các bạn thời gian qua như thế nào rồi? Chào mừng các bạn đến với trang nhật ký của mình. Đây sẽ là video ghi lại những tâm sự cũng như những suy nghĩ và cảm xúc của mình trong hành trình tiến sâu hơn vào khám phá bản thân. Và chủ đề của ngày hôm nay chính là bước đầu tiên trong hành trình của mình, quá trình mình bước ra khỏi vùng an toàn của bản thân. Hãy để lại cho mình một like và subscribe để làm động lực cho mình ra thêm các video trong tương lai. Cũng như hãy nhấn vào nút chuông bên cạnh để nhận được thông báo mỗi khi mình ra video mới nhé. Chắc hẳn mọi người đã từng nghe tới vùng an toàn rồi nhỉ? Những bài viết hay video về khám phá bản thân, truyền cảm hứng trên Internet cũng nói về chủ đề này rất nhiều. Các bạn có thể dễ dàng tìm kiếm định nghĩa về vùng an toàn, cũng như những gạch đầu dòng về cách bước ra khỏi nó. Mình cũng đã từng viết một bài trên blog cá nhân về việc xác định vùng an toàn của bản thân. Nếu các bạn muốn tìm hiểu thêm thì mình sẽ để link bài viết trong phần mô tả nhé. Còn ở video ngày hôm nay, mình sẽ chia sẻ câu chuyện của mình về hành trình mình bước ra khỏi vùng an toàn ấy. Nói là bước ra đơn giản vậy, chứ thực sự nó là cả một quá trình đòi hỏi thời gian đối với mình. Mọi thứ bắt đầu vào mùa đông năm 2021, khi mà mình vẫn làm việc tại nhà do ảnh hưởng của dịch Covid. Trong tâm trí mình lúc ấy luôn nhen nhóm một cảm giác bí bách, khó chịu, không biết phải diễn tả như thế nào mỗi khi làm công việc mà công ty giao. Khi đó thì mình cũng thấy khá khó hiểu, bởi vì mình trước giờ là một người sống hướng nội, khá khép kín và không thích ra ngoài tụ tập những nơi đông người nhiều. Đáng lý ra, nó sẽ phải là một môi trường lý tưởng để mình làm việc. Vậy tại sao mình vẫn có cảm giác khó chịu ấy? Mình đã tưởng rằng do mình không được đi ra ngoài, kết nối với thiên nhiên hay gặp gỡ buôn chuyện cùng các bạn đồng nghiệp nên mới cảm thấy vậy. Cho đến khi mình đi làm trở lại, cái cảm giác ấy nó còn mạnh mẽ hơn trước các bạn ạ. Xuyên suốt những tháng phía sau ấy, mình còn không thể tập trung làm việc nữa. Tâm trí mình lúc ấy luôn trong tình trạng tìm điều gì khác để khiến mình phân tâm khỏi công việc. Mình biết là mình không thể tiếp tục công việc ở đây nữa và mình bắt đầu tìm lý do để rời đi. Khi đấy thì mọi mâu thuẫn dù chỉ là nhỏ trong công việc cũng có thể trở nên thực sự đủ để mình xin nghỉ. Mình biết rằng mình cần một sự thay đổi, một sự đổi mới, và mình rời công ty với hy vọng rằng thay đổi môi trường làm việc là một cách để làm mới bản thân. Và đúng là như vậy. Khi sang công ty mới, việc làm quen với mọi người, với môi trường làm việc mới đã giúp mình thoát khỏi cảm giác bí bách khó chịu ấy. Nhưng tất cả chỉ được một thời gian ngắn. Khi đã quen với công ty mới, những cảm xúc ấy lại quay trở lại, và một lần nữa chúng còn dữ dội hơn xưa. Lần này, mình đã buộc bản thân phải tự làm việc một cách thật nghiêm túc. Mình bắt đầu tự hỏi những cảm xúc ấy là gì, chúng bắt đầu từ đâu, tại sao điều này luôn lặp lại, hay làm thế nào để mình thoát khỏi vòng lặp đó. Và rồi từng lớp mình bóc tách được vấn đề mình đang gặp phải. Mình nhận ra sự đổi mới mình cần chính là một hướng đi mới. Bản thân mình mong muốn một sự phát triển, và công việc cũ đã không còn có thể giúp mình phát triển thêm được nữa. Mình cũng hiểu được những mâu thuẫn trong công việc với đồng nghiệp, với công ty thực chất chính là biểu hiện khi mình xuôi theo những cảm xúc chán nản của bản thân, để rồi suy diễn theo những chiều hướng tiêu cực. Chúng là những biểu hiện sinh ra ở thế giới bên ngoài do khao khát muốn phát triển của tâm trí, nhưng bản thân khi ấy lại không thể nhận thức được. Mình nhận ra ngay từ khi trước dịch Covid, trong mình đã manh nha xuất hiện thôi thúc thay đổi. Chỉ là công việc tại công ty vẫn cung cấp cho mình nguồn thu nhập ổn định, nên mình không để tâm tới việc mình cần thay đổi nhiều cho lắm. Sau khi nhận thức rõ ràng về điều mà bản thân mong muốn, mình bắt tay vào tìm kiếm những hướng đi mới cho bản thân. Là một họa sĩ, mình luôn muốn được thả tâm trí tự do bay theo sự sáng tạo của bản thân, thay vì nhận đầu việc và vẽ theo yêu cầu. Vậy nên mình quyết định từ bỏ công việc với mức lương ổn định kia, để có thể được tự do sáng tạo và kết nối với những người có chung cái nhìn với nghệ thuật của bản thân. Đến đây, có thể mọi người sẽ nghĩ rằng cuối cùng mình cũng bước được ra khỏi vùng an toàn của bản thân rồi. Mình cũng đã từng nghĩ vậy cho tới 2 tháng sau khi mình nghỉ
và tập trung mở cửa hàng bán các tác phẩm của bản thân. Mình nghỉ việc với tâm thế làm một cách khác để kiếm tiền, để đạt được nguồn thu nhập ổn định như mình từng đạt được ở công việc cũ. Vậy nên mình thúc ép bản thân phải làm thật nhanh, lên những deadline để thực hiện. Mình vội vã làm để có thể kiếm thu nhập được thật nhanh mà không hề nhận ra rằng mọi điều chỉ để đảm bảo cho sự ổn định mà mình từng có. Mình đã để cho cái danh tính cũ của bản thân khi còn có công việc ổn định trở thành một rào cản, khiến mình không thể nhận ra rằng mình hiện tại chỉ là một người mới trên chặng đường này. Mình bắt đầu với chẳng có gì trong tay, để rồi khi mình không thể bán được sản phẩm nào, khi sự ổn định đó không được đảm bảo, mình lại thấy chán nản. Lần này thì xung quanh không còn bất cứ đồng nghiệp nào để bản thân đổ lỗi cho những cảm xúc tiêu cực ấy nữa, thì mình tự gây sức ép lên bản thân. Rồi một lần nữa, mình lại phải ngồi xuống và tự đặt các câu hỏi, lại bóc tách thêm những lớp mới của vấn đề. Lần này, mình thực sự tìm ra được vùng an toàn của mình. Đó chính là quan niệm về sự ổn định. Như mình đã từng đề cập, vấn đề ở thế giới vật chất chính là những biểu hiện sinh ra từ những vấn đề bên trong bản thân. Mình không bước ra được suy nghĩ về sự ổn định. Chính vì thế, tâm trí mình vẫn chưa thực sự được giải phóng. Mình tự hỏi bản thân, đối với mình như thế nào là ổn? So với hiện tại, khi mình không còn có những điều kiện ấy, mình có thiếu thốn hơn so với trước đây hay không? Khi không còn những điều kiện ấy, thì mình có cách nào để nhận được những thứ mình cần? Những nhu cầu của mình từ trước đến giờ, đâu mới là những nhu cầu thực sự cần thiết? Mỗi câu hỏi như những nấc thang giúp mình từng bước gỡ bỏ được ranh giới của vùng an toàn, và cuối cùng có thể thực hiện được một bước nhảy để vượt ra khỏi nó một cách tự do nhất. Thời điểm mình tìm được ranh giới an toàn ấy cũng chính là thời điểm mình nhận ra được một hành trình rộng lớn phía sau những quan niệm hay hệ thống niềm tin của bản thân từ trước đến giờ. Chuyến hành trình mà mình chỉ có thể bước tới bằng cách đập bỏ, phá vỡ và bước ra khỏi những định nghĩa cũ của bản thân. Và hành trình đó đã đem tới cho mình rất nhiều bài học thú vị, như việc đi tìm mục tiêu thuần túy nhất của bản thân, cách gỡ bỏ định danh cũ mà bản thân từng đạt được, cách để xoa dịu và để cảm xúc tiêu cực đi mỗi khi chúng ghé thăm, hay những bài học về sự kiểm soát, buông bỏ và chấp nhận. Những bài học ấy thì mình xin để lại để kể trong những trang nhật ký sau nhé. Trên đây chính là khởi đầu cho hành trình tự do của mình. Nó giúp mình nhận ra rằng vùng an toàn nó không hoàn toàn chỉ nằm ở những biểu hiện trong thế giới vật chất như công việc, thói quen, mà nó còn có thể nằm ở trong suy nghĩ, trong tâm trí của bản thân. Còn khởi đầu hành trình của các bạn như thế nào? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn cho mình biết qua phần bình luận nhé. Nếu các bạn quan tâm tới các tác phẩm của mình thì hãy ghé qua link shop mình đặt trong phần mô tả. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Xin chào và hẹn gặp lại.